Xin chào các bạn, hôm nay Otaku giải Med 2 sẽ đưa đến cho các bạn bộ anime Ladies vs Butlers, men số Hương chuyển vào trường toàn nữ sinh. Akiharu mất cả ba lẫn mẹ trong một vụ tai nạn nên được bác nhận nuôi. Biết bác chỉ chăm đến tài sản ba mẹ cậu để lại, Akiharu đã nhập học vào trường nội trú Hakurei-ryo, một trường dành cho tiểu thư. Trên đường đến trường ở trường nội trú Hakurei-ryo đã gặp Flame. Khi thấy được gương mặt hư hỏng cộng thêm bộ đồ xoàng xĩnh của Akiharu, Flame khẳng định ngay và luôn Akiharu là người khả nghi không khác gì mấy thằng trộm. Akiharu có vẻ không mảy may quan tâm lắm nên định rời đi, thế nhưng Flame còn gáy thêm vài câu nữa. Akiharu đành quay lại giảng đạo lý làm người cho Flame. Quá cay cú vì bị chê là tóc mũi khoan. Flame lao đến chỗ Akiharu, nhưng Akiharu đã né được và như thế nào anh em tự chiêm ngưỡng nhé. Chừa cái tội coi thường người khác nhé con. Ngó nghiêng xung quanh, may quá không có ai. Akiharu nắn nhẹ cái nữa. Flame vừa mở mắt ra thì đã thấy mình bị mất con mẹ nó rồi. Flame khóc vì sướng nhầm khóc vì ngay cả bố cũng chưa được sờ của cô lần nào, nay lại bị một tên lạ mặt chạm nó mới đau. Akiharu đã cố giải thích đây chỉ là cố ý thôi không phải cố tình đâu, nhưng Flame vẫn không chịu nghe. Cả hai đã chơi trò đuổi bắt với nhau. Akiharu đi đến đâu gái ngất đến đấy, khả năng cao là do lâu rồi không thấy đàn ông và bị sốc trước vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành của Akiharu, nên nó thế anh em ạ. Akiharu chạy đến một khu vườn, cậu gặp Mimina, 19 tuổi là một học sinh cao trung, thế nhưng Akiharu khăng khăng coi Mimina là học sinh tiểu học. Thấy Flame gần đuổi kịp, Akiharu đã ôm Mimina vào lòng và nắn nhầm véo con bé khiến Mimina ngất con mịa nó luôn. Hiểu lầm, chỉ là hiểu lầm thôi anh em ạ. Vừa bò ra khỏi lùm cây, thì Akiharu lại nhìn nhầm vào đúng cái Fansu của nhỏ tóc xanh. Lại là hiểu nhầm. Đuổi nhau một hồi Akiharu đã chạy vào lớp học phục vụ, nên may mắn thoát khỏi sự truy đuổi của Flame. Đang rời khỏi đó thì Akiharu lại va nhầm vào một cô gái đang thưởng thức trà khiến nước văng lên áo cô. Thấy thế Akiharu đã quay lại xin lỗi, thì cô lại thản nhiên cởi đồ trước mặt Akiharu. Thằng bé chưa hiểu chuyện gì xảy ra, thì cô định cởi nốt cái còn lại may mà Akiharu ngăn kịp thời không thì toang. Bất chợt Sanae ở đâu lao đến ngã con mịa vào người Akiharu, để bày tỏ lòng xin lỗi. Sanae đã làm như lao thì anh em nhìn là tự hiểu nhé. Mới nhập học đã vậy rồi thì sức đâu mà học anh em nhỉ. Akiharu định cuốn gói khỏi đây thì lại bắt gặp Flame. Flame đã chứng kiến toàn bộ cảnh hồi nãy khiến Flame ngỡ ngàng ngơ ngác đến bật ngửa. Biết tất cả chỉ là hiểu lầm, nên tất cả cô gái khác rất tích đuổi theo Akiharu để giao anh cho cảnh sát. Cái tội mà sàm sỡ nhiều người ngay cả Lolicon cũng không tha mà bị bắt, thì đúng là xuân này con không về. Đang chạy ngon thì Akiharu đã bất ngờ va vào Saikyo, và bóp nhầm đùi của Saikyo. Thế nhưng cô không trách móc hay làm gì Akiharu cả, mà lại đứng lên giải thích với mọi người hộ Akiharu. Saikyo và Akiharu từng là bạn thân thời thơ ấu, nhưng có vẻ Akiharu chưa nhận ra Saikyo. Saikyo đã nói với tất cả mọi người ước mơ hồi nhỏ của Akiharu là trở thành một cô dâu dễ thương và có một cuộc sống vui vẻ. Không biết cái này gọi là giúp hay gì nữa anh em nhỉ? Từ đó Akiharu đã nhận ra Saikyo, cuộc sống sau này có vẻ bấp bênh đây ha. Người bạn cùng phòng với Akiharu là Daichi. Daichi đã đi vào phòng ngay sau khi gặp Akiharu. Sáng hôm sau Akiharu đã được nhận lớp mới, và thật bất ngờ khi cậu ở cùng lớp với cả Flame và Saikyo. Trong giờ ra chơi Shingo và Mike đã đến bắt chuyện với Akiharu. Ba người họ cùng Daichi có thể coi là 4 người con trai duy nhất trong cái trường này. Flame đã đến giới thiệu với cậu, cả hai đã có buổi nói chuyện vui vẻ, cực kỳ vui vẻ ha. Trong tiết học bồi bàn ai cũng có người, chỉ riêng Akiharu thì còn cái nịt. Tuy không muốn nhưng Akiharu vẫn phải phục vụ cho Flame. Đây có thể coi là cơ hội trả thù của Flame bởi cô liên tục khi Akiharu. Câu nói cuối cùng đã làm tràn ly cốc nước. Trong lúc cãi nhau thì Sanae lại bị vấp khiến cốc trà nóng bay vào người Akiharu. Vừa tắm xong còn chưa kịp thay quần áo, thì Sanae đã đứng trước mặt xin lỗi Akiharu rồi. Để bù lại lỗi lầm của mình, Sanae ngỏ ý kỳ lưng cho Akiharu. Akiharu đã ra sức ngăn cản rồi nhưng Sanae vẫn tiến tới chỗ Akiharu, và rồi chuyện gì đến cũng sẽ đến. Akiharu ăn trọn 2 quả dưa hấu vào mặt, thằng bé chưa kịp định thần thì rơi vào ngay cái tư thế này đây. Sau đó Sanae đã kỳ ngực cho Akiharu, và rồi cô lại không may ngã úp 2 quả dưa hấu vào mặt Akiharu. Chưa dừng lại ở đó, vừa ngồi dậy Sanae lại bị trượt chân khiến cô ngã xuống và Akiharu đã được húp trọn hàu tươi.
Không những thế Akiharu lại bóp nhầm cái nên bóp. Chuyện đã đến nước này rồi Akiharu vẫn xin Sanae đứng dậy thế mới thông minh. Sanae vẫn luôn nhớ lời chị dặn là, khi ở trong tư thế này thì nhất quyết không thể xuống cho đến khi xong việc. Akiharu đã bóp chặt 2 quả dưa của Sanae để ngăn cô. Tuy không cố ý nhưng Akiharu vẫn bóp chặt nó không rời cơ mới chịu. Tất cả hành động của cậu đã bị Daichi và hiệu trưởng chứng kiến. Trái ngược với những gì anh em ý, hiệu trưởng lại hết sức khen ngợi Akiharu vì cậu đã đạt được tư thế con gái bên trên, mà bất kỳ chàng trai nào cũng muốn. Đấy, bà hiệu trưởng như thế này thì bảo sao học sinh ngoan thế chứ lị. Biết Flame vẫn còn nhiều điều bất mãn với Akiharu, nên Saikyo đã thay mặt Akiharu xin lỗi Flame, và rủ cô đi đến bể bơi. Nơi mà Akiharu đang có tiết học về những tình huống khẩn cấp khi làm quản gia. Akiharu đã cố tình ngăn Flame tới gần rồi thế mà vẫn không nghe nên tí nữa là bị Shingo nhìn trọn con mịa nó rồi. May thế chứ lị, tuy nhiên Flame vẫn luôn một mực đổ lỗi cho Akiharu, cho đến khi những cánh hoa hồng từ đâu rơi xuống. Người đang đứng trên bậc nhảy là Toichiro, cũng là thằng con trai thứ 5, để xua tan cơn cãi nhau Toichiro đã nhảy xuống bể bơi. Mãi vẫn chưa thấy Toichiro ngoi lên, Akiharu định bơi đến xem, thì cô giáo đã kích hoạt thiết bị điều khiển mô phỏng con sông chảy xiết. Không chịu khuất phục, Akiharu vẫn cố gắng bơi lên, vừa đập tay vài cái thì Sanae ở đâu xuất hiện. Sanae vừa bám vừa áp 2 quả dưa vào mặt Akiharu, thế này thì bố ai mà chịu nổi. Thấy cả hai sắp chết đuối, Flame rủ lòng thương ném cho Akiharu cái phao. Bay đâu không bay, cái phao lại bay trúng đầu Akiharu thế mới đau. Akiharu đã bị ngất đi và chìm xuống sâu dưới bể. Tỉnh lại ở phòng y tế, ngồi bên cạnh Akiharu là Saikyo. Flame vì lo lắng cho Akiharu nên đã khóc suốt, khóc chảy hết nước. Mẹ Saikyo đã tái hôn nên giờ đây, Saikyo là con gái của nhà doanh nghiệp nổi tiếng, nên mới được vào lớp thượng lưu như bây giờ. Saikyo vẫn nghĩ vào ngôi trường này là ước mơ của Akiharu cho đến khi cậu kể hoàn cảnh của mình cho Saikyo nghe. Biết được chuyện này, Saikyo quyết định sẽ giúp Akiharu làm quen với trường và tốt nghiệp. Tất cả đã được Flame nghe lén. Flame đã cố tình tỏ ra không quan tâm nhưng bên trong thì lo chết đi được. Lớp gia nhân sẽ tổ chức một kỳ thi thực hành. Để tham dự thì cần phải có passport và tấm card là bằng chứng. Để có được nó thì Akiharu cần kiếm một học sinh thượng lưu để xin. Nói là thế chứ làm gì có mống nào cho Akiharu đâu, nên Saikyo đã đưa card cho Akiharu với nụ cười có vẻ nham hiểm. Akiharu còn chưa kịp nhận thì Flame đã đến chỗ cả hai từ đằng sau. Flame tưởng không ai cho Akiharu tấm card, nên đã đến đưa nó cho Akiharu, với điều kiện Akiharu phải xin lỗi Flame về chuyện lần trước. Nhưng Flame đâu biết rằng Akiharu đã có card rồi, quê vãi ỏ. Tưởng có một tấm là ngon ăn, ai dè mít ke được những 3 tấm, nhưng vẫn còn thua xa Daichi, học sinh lớp thượng lưu ào ào đến cho cậu ta card. Shingo đã quỳ lạy trước Flame để có được tấm card của cô. Shingo có thể làm bất kể mọi thứ như làm nô lệ hay trao cho Flame để có được tấm card. Shingo vừa bò vừa đuổi theo Flame, vừa có thể nhìn Pansu vừa có card, đúng là khôn vãi chưởng. Kỳ thi đã bắt đầu, đề thi của họ lần này là tin tưởng vào chủ nhân của mình, từ giờ cho đến 5 giờ chiều. Nói cách khác, Akiharu phải làm theo bất kỳ mệnh lệnh nào của Saikyo, sau đó đưa bản nhận xét về Saikyo. Khuôn mặt của Saikyo lộ rõ vẻ nham hiểm. Đầu tiên là bắt Akiharu cởi đồ chạy dọc ký túc xá nữ, hay nhốt Akiharu ở nhà vệ sinh nữ đây ta. Nghe được vài câu nói này, Akiharu đã quỳ rạp xuống xin tha, cũng may đây chỉ là trò đùa của Saikyo. Nhiệm vụ của Akiharu là bầu bạn với bà chị Mimina. Mimina không muốn Akiharu đi cùng nên đã chạy đi, nhưng với cái thân thể loli này thì thoát thế điếu nào được Akiharu. Daichi được yêu cầu làm người mẫu cho mọi người vẽ tranh. Trong lúc họ vẽ thì Mimina chạy vào đó nên Akiharu cũng đuổi theo. Thằng bé vừa vào thì mấy em gái vẽ tranh lại tưởng mình sắp được sàm sỡ thế mới lể. Dịch dã căng thẳng như này nên Mimina yêu cầu Akiharu tránh xa cô 30 mét ra, không thì lây có mà chết. Mimina định vẽ con mèo thì Akiharu lại tìm đến khiến nó chạy mất. Và nửa ngày hôm đó là hành trình bắt mèo của cả hai. Đấy, mấy ông chưa có cơ rút nhìn mà học hỏi người ta đi kìa. Con mèo đã được nằm trên đùi của Akiharu để Mimina vẽ nó. Đã nói không được cử động rồi, mà bằng cách thần kỳ nào đấy Akiharu đã làm con mèo chạy mất. Akiharu đã đích thân phục vụ cho Mimina cốc nước cam, thế mà Mimina vẫn không chịu bỏ qua cho Akiharu. Mimina phải nhất quyết hoàn thành bức tranh đó mới chịu cơ. 3 cô học sinh vừa bước vào phòng đã nhận ra Mimina, còn Akiharu thì chắc là không ai không biết Akiharu là một tên biến thái đáng sợ trong lời đồn. Tuy rất mong ngóng tác phẩm của Mimina, nhưng sợ bị sàm sỡ nên cả ba đã chuồn nhanh khỏi đó.
Nghe được điều này Mimina cảm thấy không ổn, sợ bị bóp nhầm như trước nên Mimina đã rời đi. Vừa đi được vài bước, thì lại bị vấp khiến Mimina dâng trọn nửa thân dưới cho Akiharu nhìn chứ lị. Pha ngã vừa rồi đã khiến Mimina bị bong gân nên Akiharu đã đưa cô vào phòng y tế. Flame và Saikyo đang theo dõi cả hai khi chứng kiến họ vào phòng y tế. Flame nghĩ Akiharu bắt Mimina mặc đồ y tá để chơi trò bác sĩ. Trò này giống trong mấy bộ con mèo đen ý anh em ạ. Trí tưởng tượng của Flame có thể nói là cực kỳ phong phú khiến tôi khi tóm tắt bộ này, cũng phải nể anh em ạ. Trong phòng y tế Akiharu đã băng bó vết thương cho Mimina, thấy Mimina còn bị thương ở tay Akiharu đã dùng bằng dán cho Mimina. Sau khi thấy hành động này của Akiharu, Mimina đã nhận định Akiharu rất khác những người khác. Khi họ thấy tay của Mimina bị thương thì sẽ làm ẩm nên, như kiểu sắp hy sinh vậy á. Đây cũng là điều dễ hiểu thôi, bởi Mimina là họa sĩ nên cái bàn tay rất là quan trọng luôn. Bằng những lời nói của một bad boy chính hiệu, Akiharu đã làm hòa được với Mimina, đồng thời ngỏ ý cùng Mimina đi tìm mèo. Vì chân Mimina bị thương nên Akiharu đã bế cô lên vai của mình. Akiharu biết tận dụng ghê ha anh em nhỉ. Mimina có hơi ngại nhưng mà thôi cũng kệ tìm mèo trước đã rồi tính. Cách đây không lâu cơ thể Mimina rất yếu nên phải nằm viện suốt. Sống trong viện khá là chán nên Mimina đã tìm đến vẽ tranh. Vào một ngày bố Mimina cùng một người bạn đến thăm Mimina, khi thấy bức vẽ đó họ quyết định cho Mimina tham gia cuộc thi vẽ, và từ đó trở đi càng nhiều người thích Mimina vẽ, nhưng đâu ai biết rằng Mimina chỉ muốn vẽ những thứ mình thích. Cả hai đang tâm sự kín thì lại bắt gặp ba cô gái hồi nãy. Họ yêu cầu Akiharu đặt Mimina xuống không bố mách giáo viên giờ. Cả ba liên tục nói về sứ mệnh phải vẽ của Mimina khiến Mimina có vẻ buồn. Akiharu đã phản bác tất cả những lời lẽ đó, và ủng hộ Mimina làm theo cái sở thích của mình. Ba cô gái vẫn thích cãi cùn nên Akiharu dọa sẽ làm chuyện ấy với cả ba. Sợ quá nên cả ba đành chào Mimina rồi rời đi. Sau khi chứng kiến những lời nói của Akiharu, Mimina càng ngày càng có thiện cảm với Akiharu hơn. Tìm được con mèo, Akiharu đã ôm nó vào lòng để Mimina vẽ, lần này mọi việc diễn ra hoàn toàn thuận lợi. Sáng hôm sau Saikyo đã đưa cho Akiharu xem bài phỏng vấn của Mimina. Nơi ưu thích của Mimina là ở bên một người đáng tin cậy, không ai khác là Akiharu khiến thằng bé ngại chết đi được. Aise là một du học sinh đến từ vương quốc phương Đông, và Hedai đã đi theo Akiharu đến trường. Thằng bé vừa thắc mắc một câu là, Hedai dí dao vào cổ bắt Akiharu phải nghe theo ước muốn của Aise. Nhờ sự thông minh của Hedai khiến Aise lúng con nhà bà túng luôn. Trong lớp học phục vụ Akiharu đã kể cho Saikyo và Flame nghe chuyện hồi sáng và Akiharu phải kết hôn với Aise. Nghe được điều này trí tưởng tượng của Flame tăng vọt, Flame nghĩ đến cảnh tượng Akiharu xâm hại Aise. Nhưng thực ra, trong lúc Akiharu đi thay đồ đã vô tình nhìn thấy cái cảnh Aise thay đồ. Khi Hedai vừa trở về phòng đã thấy cảnh đấy rồi, nên cô lao thẳng đến chỗ Akiharu tặng cho cậu một hít lăn quay. Đây là sai lầm lớn nhất của Hedai nên cô định chết để chuộc tội, nhưng nếu làm thế Aise sẽ cô đơn lắm. Akiharu mới nhìn Aise được vài giây nên chắc là cô còn trong trắng, để chuộc lỗi, Hedai sẽ lấy thủ cấp của Akiharu. Thằng bé tí được lên trời thì Hedai đã bị Aise ngăn lại. Đã vậy thì chỉ còn cách duy nhất là kết hôn. Mimina cũng đã từng biết đến câu chuyện như vây. Gia tộc Khazin nổi tiếng vì những quy tắc cực kỳ nghiêm khắc và có một quy luật là không cho ai thấy cơ thể của mình trừ người chồng. Hô hấp nhân tạo là kỹ thuật sơ cứu mà gia nhân nào cũng phải biết. Akiharu định thử Aise đã nằm tại đó lúc nào không hay. Đang phân vân thì Shingo đã đẩy cậu ra, mọi chuyện cứ để anh. Shingo vừa cúi đầu xuống đã ăn ngay vài chưởng lịm ngay và luôn. Trong bữa trưa, Aise đã đích thân làm cơm cho Akiharu khiến tất cả đều trầm trồ ngưỡng mộ. Sợ trong cơm có thuốc độc nên Shingo đã hy sinh ăn thử cho Akiharu, độc thì không có nhưng nó vẫn cứ là gây sát thương. Hedai định vứt vài thứ đồ chơi từ trên mái xuống chỗ Akiharu, để Akiharu bị thương và tiểu thư Aise có thể chăm sóc cho Akiharu. Chiến thuật là thế đấy nhưng khi vứt xuống, thì Shingo lại lao từ đâu ra cứu Akiharu một bàn thua trông thấy. Đúng là người tính không bằng trời tính anh em nhỉ. Đến lần thứ tư thì không may mắn như lần trước, Akiharu đã bị bắt. Đến một căn phòng nhỏ, chỉ có Akiharu và Aise. Akiharu đã bày tỏ lòng xin lỗi, và thắc mắc lý do tại sao cậu mới chỉ nhìn thấy Aise không mặc gì, mà đã phải kết hôn rồi. Đáp lại Aise chỉ mỉm cười cái nhẹ. Khiến Akiharu có vẻ cay, cậu đập tay xuống bàn khiến cốc trà bị đổ. Cả hai cùng cầm vào cốc cùng một lúc, tay chạm tay, mắt nhìn mắt. Ngước nhìn lên phía trên thì Hedai đã cầm dao chĩa vào Akiharu lúc nào không hay. Thấy điểm không lành Akiharu dùng hết sức bình sinh để thoát khỏi đó. Saikyo đã chứng kiến tất cả chuyện này. Ở lớp phục vụ vào sáng hôm sau,
Flame ngó nghiêng mãi không thấy Akiharu đến lớp. Thế là đành gác lại chuyện thông não, cho Akiharu hiểu sự cách biệt giữa hai tầng lớp thôi. Miệng thì cứ tỏ vẻ không quan tâm kiểu mày kết hôn liên quan gì đến tê, nhưng trong tâm thì ghen chết đi được. Ở trong phòng, khi thấy Akiharu chuẩn bị cởi áo đi thì Daichi lại quay ngắt lại. May sao Akiharu không bắt Daichi kết hôn với cậu đê ý. Bởi thế nên Daichi mới thấy Akiharu thiếu tế nhị rồi bỏ ra ngoài cửa. Đúng là đồ ngốc, vừa nói xong Daichi mở cửa quay về phòng, thì Akiharu đã biến mất chỉ còn vụn kính cửa sổ. Trong phòng thay đồ nữ, mọi người đang bàn tán về Akiharu, mong cho cả hai kết hôn đi thì học viện này mới yên ổn trở lại được. Khi nghe được những lời nói đó, Flame đã lộ rõ vẻ lo lắng. Tình yêu đây chứ còn gì nữa. Lo lắng là vậy, nhưng Flame vẫn tỏ ra không quan tâm nên Saikyo đã bị ra chuyện nếu họ kết hôn, thì danh tiếng của ngôi trường sẽ bị tiêu tan mất. Tìm được cái cớ, Flame như mở cờ trong lòng Flame quyết định sẽ không để chuyện này xảy ra. Còn Saikyo thì lộ rõ nụ cười nham hiểm. Daichi đã đến báo tin Akiharu bị bắt cóc cho Flame và Saikyo. Tỉnh dậy, Akiharu thấy mình đã bị xích ở căn phòng nhỏ bên cạnh là Aise đang khỏa thân và rồi họ đã làm. Làm gì thì mình không biết. Quay trở lại với người kia. Học viện này rất rộng, để tìm được Akiharu họ sẽ khoanh vùng lại, biết có Drama, hiệu trưởng đã đi theo cả ba. Việc này giống như một tựa game 18 cộng mà hiệu trưởng chơi từ hôm qua. Nhờ gợi ý này, Flame dường như đã đoán được chỗ của Akiharu. Trở lại với Akiharu, cậu sắp được Aise hôn thế nhưng bản tính good boy trong Akiharu trỗi dậy. Akiharu giải thích cho Aise hiểu là đừng vì luật lệ mà hãy vì tình cảm, kết hôn với một người không yêu thì sẽ không được hạnh phúc đâu nghe chưa. Tưởng thoát được kiếp nạn này, nhưng ai ngờ Aise đã thích Akiharu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Khiến Akiharu chỉ biết câm lặng. Aise còn chốt hạ thêm câu đến đây nào cặn bã còn tệ hơn, rác rưởi của biển cả. Akiharu như nhận ra gì đó, cậu nhìn ngó xung quanh thì bắt gặp Hedai đang đọc lời thoại cho Aise. Tự hủy con mịa nó luôn. Thôi thì Hedai đành trói chân tay Akiharu. Tới công chuyện luôn. Akiharu sắp được mất trinh thì Flame đã tìm đến nơi, đen thế chứ lị. Thấy Flame và Hedai cãi nhau có vẻ không ăn thua, Saikyo đành ra mặt giải thích gia quy nhà Kharim, cũng có một luật lệ đó là trường hợp vô lý, thì có thể bỏ qua nên Akiharu sẽ không phải kết hôn. Thấy chuyện bị bại lộ Hedai đã giải thích tất cả, là vì thấy tiểu thư quá yêu Akiharu. Trước khi rời đi Aise đã tặng cho Akiharu một cái ôm đầy nồng thắm ha. Nhìn vào kết quả của điểm thi. Một lần nữa Flame lại đứng thứ hai chỉ sau Saikyo đây là lần thứ N, từ khi cả hai học ở đây, thấy Flame có vẻ bùm nên Saikyo đã đến khịa Flame như mọi lần khiến con bé cay, nhưng không làm gì được. Còn Akiharu phải thi lại cùng với Sanae và chị cô. Sanae đã từng ở lớp thượng lưu giống chị mình nhưng vì gia đình phá sản, nên chỉ đủ tiền cho chị ở lớp thượng lưu còn Sanae phải chuyển xuống lớp gia nhân. Vì muốn mặc đồng phục giống Sanae, nên cô chị đã cởi quần áo trước mặt ba thằng đực dựa. Đấy chị người ta ló phải thế chứ lị. Thua ở đâu thì thua chứ Flame luôn thắng Saikyo về chỉ số vếu, và nhiều thứ khác khiến Saikyo cực kỳ ghen tị. Hệ thống nước của thành phố đã gặp trục trặc. Muốn sửa thì phải mất 1 tuần, trong khoảng thời gian đó phòng tắm của ký túc xá sẽ không thể sử dụng được, nên họ đành tắm chung ở suối nước nóng đằng sau ký túc xá. Tối hôm đó, Shingo đã hóa thân thành ninja để lên vào nhà tắm bằng đường mái. Ở dưới, chị của Sanae lại đứng cạnh Akiharu thay đồ thế mới nể. May mà cô giáo đến kịp không thì lại tốn giấy mực để tóm tắt cho anh em, chứ còn gì. Shingo sắp lên tới nơi thì được cô giáo tặng cho cái tô vít. À thì đã là quản gia thì phải biết kỳ lưng cho chủ nhân chứ. Vừa ngắt lời Shingo đã được khuyến mãi thêm vài cái tô vít nữa khiến cậu rơi xuống. Thế là chấm hết cuộc tình. Trong lúc thực tập, Flame và Saikyo lại có cơ hội ngồi cùng bàn với nhau, để động viên Akiharu vượt qua kỳ thi. Saikyo lại dùng đúng cái câu có công mài sắt có ngày nên kim, mà cô hay dùng để khịa Flame khiến Flame không cay không được. Akiharu thấy cuộc đời có vẻ hơi nhạt, nên Sanae lại bất cẩn ngã lần nữa khiến kem văng lên áo Saikyo còn cái của Flame vẫn ở nguyên trên ngực cô không hề hấn gì. Đấy là sự khác biệt đó anh em à. Tuần sau sẽ có một buổi dạ tiệc, vì có ít con trai nên nữ sinh ở lớp gia nhân sẽ ăn mặc như con trai để khiêu vũ với các bạn nữ ở lớp thượng lưu, còn con trai thì sẽ mặc đồ hầu gái ngoại trừ hai ông tướng Shingo và Akiharu, không thì cái tiệc có mà nát. Daichi đã học ở đây mấy tháng rồi mà chưa ai biết Daichi là con gái, nhưng người bố bắt Daichi đóng giả thành trai. Ban đầu thì dễ đấy, nhưng từ khi Akiharu đến thì dường như cuộc sống của Daichi bị đảo lộn. Trong buổi học nấu ăn, cứ mỗi 3 người là một nhóm. Daichi và Akiharu chung nhóm thì không nói, nhưng có thêm bà thánh hậu đậu Sanae này nữa thì nghe có vẻ không ổn. Thấy con bé làm cá mãi không? Daichi bèn trổ tài chỉ một thoáng là con cá đã được quy tiên.
Hết bà Sanae thì lại đến ông tướng Akiharu có mỗi gọt khoai, cũng không xong nên Daichi đành làm nốt vậy. Chỉ một lúc sau tất cả món ăn đã được hoàn thành. Mùi vị của nó quá ngon nên Akiharu đã ngỏ ý mời Daichi về làm vợ, may mà đây chỉ là câu nói đùa. Còn món ngọt thì cứ để đó cho Sanae. Khi mặc tạp dề Sanae như được búp sức mạnh, nhưng chỉ số hậu đậu thì dường như không giảm. Chuyện gì đến thì cũng sẽ đến, tất cả đã toang hoang thành ra họ cũng không có điểm. Nói chung là hơi đen. Trong lúc tập võ, do không để ý nên Daichi đã được Akiharu vật xuống. Thấy Daichi có vẻ rén nên Akiharu càng vật Daichi mạnh liệt hơn, cánh tay lại sờ nhầm sân bay của Daichi, rồi đến cái tư thế mà nhìn thì không ai không biết này. Hết sức chịu đựng Sanae đã hét lên một câu, rồi cho Akiharu đò ván ngay và luôn. May mà Daichi có võ đấy nhá, không thì xin vĩnh biệt cụ luôn. Daichi đang định thử váy thì Akiharu từ đâu lao vào. Akiharu đã nhận ra một điều gì đó, khiến Daichi nhìn có vẻ rén, may mà Akiharu tưởng Daichi ghét mặc váy giống Akiharu. Daichi như thở phào nhẹ nhõm rồi chạy đi khi Akiharu mất cảnh giác. Saikyo có vẻ nhận ra điều gì đó của Daichi. Trong lễ hội khiêu vũ, tất cả đều ok cho đến khi Shingo và Akiharu phải hóa thân thành sư tử đá, và thần tình yêu thế mới đen. Daichi vẫn đang do dự việc mặc váy vì Daichi không được to, như những người bạn cùng trang lứa. Saikyo thấy Daichi vẫn còn ở đây, nên cô đã đưa có Daichi một vũ khí bí mật của người con gái, đó là chiếc áo rú cùng với bộ đệm ngực. Mọi người đã khiêu vũ với nhau thật là nồng thắm, có lẽ đây là tình đồng chí anh em à. Tiệc cũng đã gần tàn, lúc này Daichi cùng bộ đồ hầu gái mới bước vào. Daichi quá chi là dễ thương khiến tất cả nhìn Daichi với ánh mắt trầm trồ, như này mà không làm con gái thì hơi phí, mặc dù Daichi đã là con gái rồi. Mike cũng khá chi là dễ thương khiến Toichiro không quan tâm cậu là đồng đội hay không mà cứ đòi ít thôi. Bữa tiệc đã kết thúc thật là vui vẻ, mặc dù đối với Daichi đây là một ngày xui xẻo, nhưng cũng thật là vui. Eso đang ảo tưởng sức mạnh trên một cành cây nào đó, thì bất ngờ cành cây đó lại bị gãy khiến cô rơi xuống chỗ Akiharu, may sao Akiharu vẫn đỡ dược. Đang trong thế ngôn tình, thì Eso sợ quá nên đã chạy đi để lại vũ khí đồ chơi của mình. Sáng hôm sau Eso mới tá hỏa phát hiện ra mình bị mất gậy phép, quay trở lại nơi hôm qua thì Eso đã bắt gặp Mimina đang vẽ tranh ở đó, định đến bắt chuyện thì có thông báo yêu cầu Eso đến phòng hiệu trưởng. Đến nơi trước những lời nói thú dị của Akiharu, Eso tỏ ra hết sức ngại ngùng. Eso đã giả vờ không biết gì hết. Akiharu thấy thế lại nói nhầm mấy câu nói hôm qua của Eso, nên Eso đã khen cho vài câu. Eso vừa tức giận chưa được bao lâu, thì Akiharu đã nhận ra đó là nhân vật cô phù thủy nhỏ Diva. Thế nhưng Akiharu lại không biết đó là bộ anime gì khiến Eso tụt cả hứng. Bộ anime đó được sản xuất trong nước, nhưng không ai biết đến, và cái nhân vật Eso cosplay cũng không ai thèm để ý luôn, khiến Eso buồn chết đi được. Tất cả chuyện này đã bị hiệu trưởng Mod Game chứng kiến. Eso là một công chúa của vương quốc Bắc Âu Suzoru, vì rất thích anime của Nhật, nên Eso đã lấy lý do đó để đến du học. Biết Eso là công chúa, Akiharu thấy cực kỳ hối hận vì nói chuyện cợt nhả với Eso. Bây giờ hối hận thì cũng đã quá muộn. Biết được điều này, Saikyo nở ra một nụ cười nham hiểm, kiểu nhỡ vì chuyện này mà biến thành xung đột quốc gia, thì thành phố có thể sụp đổ vì sức ép quốc tế và Akiharu sẽ bị xử trảm. Nghe được những câu nói đó, Akiharu càng sợ hãi hơn, mặt cắt không còn một giọt máu rồi chạy đi. Hiệu trưởng là nhà tài trợ chính cho bộ anime Magical Diva, nên cô có toàn bộ bản thảo gốc của bộ truyện, khiến Eso thích thú vô cùng. Eso vô tình nhìn thấy tờ rơi quảng cáo của bộ anime. Hiệu trưởng đã kể cho Eso buổi meeting ở đó vui cực kỳ. Eso như nhận ra được chân lý cuộc đời nên cũng muốn làm một quyển để tham dự sự kiện này. Cả hai đang định làm về chủ đề hở hang có nội dung giống như phim Sẽ Gầy, nhưng tất cả đã bị dập tắt khi hiệu trưởng nhìn thấy ánh mắt đằng đằng sát khí của cô giáo. Hiệu trưởng không thể giúp được gì cho Eso rồi. Ngoài hiệu trưởng ra thì dường như không có ai giúp được Eso. Vừa nói hết câu thì Akiharu đã mở cửa vào đây rồi, chân lý cuộc đời đây rồi. Dù không biết gì về Diva, nhưng Akiharu vẫn chấp nhận tham gia cùng Eso, để Eso quên đi những lời lẽ cợt nhả hồi nãy. Cả hai đã nhờ Saikyo làm người cố vấn cho bộ truyện, khi Akiharu giới thiệu Saikyo là người chuyên về những chuyện mờ ám. Đương nhiên là Saikyo sẽ tham gia để không uổng công lời giới thiệu của Akiharu. Để làm chuyện thì trước hết họ cần một người đẹp, tâm hồn phải to và tròn. Vừa nhắc cái là Flame đã có mặt luôn. Tuy Flame rất hợp nhưng Akiharu đã từ chối bởi Flame chắc chắn sẽ không đồng ý. Cả ba rời đi để đi tìm người khác thì Flame đã dõng dạc tuyên bố sẽ tham gia. Kế hoạch chiêu mộ Flame thành công ngoài mong đợi. Mọi người gần như đã tập hợp đông đủ, nhưng vẫn còn thiếu một át chủ bài, đó là Mimina.
Mimina liên tục từ chối để tập trung cho cuộc hội họa sắp tới. Deadline đã cận kề, Aestor vẫn không có ý định từ bỏ chiêu mộ Mimina. Bao nhiêu chuyện còn chưa xong, Flame đến phàn nàn về những tư thế cô phải làm trong quyển sách, nếu làm như vậy thanh danh của gia tộc Flame sẽ về con số âm. Nghe được điều này, Aestor tỏ ra rất buồn và rời đi. Sáng hôm sau Akiharu đã nài nỉ van xin Flame tham gia, bằng sự chân thành cùng cái điều kiện Akiharu sẽ làm bất cứ thứ gì, nên Flame không ngần ngại mà đồng ý. Tối đó Aestor đã đến nhà của Mimina trong trang phục cosplay, nhưng không thấy Mimina hồi âm nên Aestor đã để lại lá thư. Trong đó viết Aestor sẽ để lại 5 trang cho Mimina đợi ngày Mimina gia nhập. Mấy thằng bạn của Akiharu sau khi chiêm ngưỡng bộ truyện này, thì đã thấy đứng không chịu được rồi bởi cái nội dung của nó. Câu chuyện hết sức cảm động nên Shingo cùng hộp giấy thẳng tiến đến toilet. Buổi chiều hôm đó, Mimina đã tâm sự kín với Akiharu. Mimina rất vui khi được Aestor mời và cô cũng rất thích bộ truyện đó, nhưng tại sao lại là cô nhỉ? Nghe được điều này Akiharu đã động viên Mimina như bao lần khiến Mimina thức tỉnh. Mimina đã chạy đến gặp Aestor và ngỏ lời đồng ý tham gia nó, khiến Aestor vui hết nước chấm. Ngày hôm đó là một ngày cosplay hết sức vui vẻ, nhưng vui nhất có lẽ là Akiharu. Flame đã đưa cho Akiharu tấm cát của mình, thứ mà có thể khiến Akiharu phải làm theo tất cả mệnh lệnh của Flame. Nhiệm vụ lần này là, Akiharu phải đi cùng với Flame 2 ngày 3 đêm trong chuyến nghỉ dưỡng vào dịp nghỉ hè. Akiharu đã được Flame dẫn về nhà cô. Người hầu có thể nói là ngập giường. Anan thấy Akiharu đi cùng cô nên nghĩ cả hai là một cặp, tuy đã được giải thích nhưng Anna vẫn giữ vững quan điểm của mình. Thằng bố khi thấy cô con gái bao lắm mới về đã đi trực thăng đến gặp Flame. Ông bố cũng nghĩ Akiharu là ý chung nhân với con gái mình, ông đã tặng Akiharu một cái ôm cực kỳ nồng cháy. Đã mất công gọi Akiharu đến nhà mình rồi, nên Flame đã nhờ cậu đi bộ xuống trạm xe buýt mua ít wasabi, rồi ra biển nhặt rác. Tưởng ngon ăn ai ngờ Akiharu đã giải thích cho Flame nhiệm vụ của kỳ thực tập lần này là thực tập ở một gia tộc thượng lưu nên khi hộ tống chủ về nhà, thì Akiharu sẽ phải học hỏi những gia nhân khác làm việc như nào. Chính vì thế Akiharu không cần làm theo những mệnh lệnh cá nhân của Flame. Quê chữ E kéo dài. Akiharu đã được dẫn đi tham quan phòng làm việc của cô. Trên tường là những bức ảnh với quý tộc ở các quốc gia khác. Đây là một trong những cách để củng cố quan hệ với các quốc gia khác, và cũng là nhiệm vụ, một gánh nặng với các quý tộc. Rồi ngày mà Flame phải thừa kế cũng sẽ đến để bảo vệ danh dự của gia tộc. Chỗ này nhá, không được à? Thế còn chỗ này thì sao, vẫn không được hả? Thôi thì chiếu tướng. Đây là ván thua thứ 5 liên tiếp của Flame khiến con bé cay những, cũng không làm gì được. Để thua một tên phàm phu thật là nhục nhã. Lần này Flame thực sự quyết tâm đánh bại Akiharu. Flame sắp được ăn hành lần thứ 6, thì cô người hầu đến thông báo đã chuẩn bị giường cho cả hai. Vì tất cả các phòng đang được dọn dẹp theo ý của người cha yêu quý, nên chỉ còn đúng một phòng trống. Để không quấy rối đêm động phòng của cả hai, Anna đã nhanh trí cho người hầu về sớm. Flame định ngăn Anna lại nhưng cô đã đi mất tiêu rồi. Quay lại thì thấy Akiharu bất tỉnh nhân sự luôn. Nguyên nhân là do chiếc bánh sô-cô-la làm cùng với rượu Whisky. Và Akiharu lại là người dễ say, chỉ cần một giọt thôi là đã đủ khiến Akiharu lịm rồi. Cái ông này mà đã say thì phá thôi rồi. Đấy vừa nói xong Akiharu đã đến chỗ Flame chê cô là, cái đứa ngực bự lẳng lơ thế mới nể. Giấu mà được với Akiharu à? Akiharu tiến đến chỗ Flame để xin ít sữa nhưng đã bị Flame đẩy ra. Cả hai nhìn nhau, Akiharu bất giác khen Flame đẹp lắm khiến con bé ngại chết đi được. Lực hút của trái đất bỗng nhiên tăng mạnh khiến Akiharu đè lên người Flame. Con bé tưởng mình sắp bị thịt thì không, Akiharu đã bất tỉnh ngay trên cái thứ mà Akiharu vừa chê. Bất tỉnh là thế nhưng Flame không tài nào thoát khỏi Akiharu được. Mấy cô người hầu ở ngoài thì hóng lên hóng xuống đúng chất các bà mẹ Việt Nam. Trong bữa ăn vào sáng hôm sau, Flame đã ngồi cách xa Akiharu hàng chục mét, cách xa là thế nhưng chỉ cần một lời khen từ Akiharu. Uầy eo thon thế, thon và tròn nữa chứ lị khiến Flame sướng không chịu được. Đang yên đang lành thì Daichi và Sakio lại đến nhà Flame. Hay chết tiệt hai cái đứa chết tiệt này. Cả bọn đã ra biển chơi, bằng bộ đồ bơi cực kỳ kín đáo. Flame đã khiến Akiharu nhìn chết mê chết mệt luôn. Còn bộ của Sakio thì trông có vẻ học sinh ha. Còn Daichi vẫn mặc trang phục của quản gia, còn lý do vì sao thì anh em cũng biết rồi ha. Trong lúc chơi bóng chuyền Akiharu lại vô tình trượt chân ngã úp mặt vào bươi Flame. Bưởi thơm ngon mời bạn ăn nha, tôi đây không chờ bạn nữa giờ tôi ăn liền. Ăn nha, ăn gậy nha con. Dự báo thời tiết hôm nay vào khoảng 39 độ C, trời có mây có nắng nhưng thiếu em. Vì mặc cái bộ đồ quản gia nên Daichi đã nóng không chịu được rồi. Thấy Sakio và Akiharu nói chuyện vui vẻ với nhau nên Flame đã bỏ đi. Ngửa mặt lên trời hận đời bất công.
Flame lại lặn xuống nhưng lần này đã khiến chiếc áo bơi của Flame từ bỏ chủ của nó. Flame đã quay lại với lấy chiếc áo bơi nhưng không may bị chết đuối. Thấy thế Akiharu đã tức tốc lao đến, cứu được Flame lên bờ. Sau khi dùng 7749 cách thì Flame vẫn bất tỉnh nhân sự. Chỉ còn đúng một cách là hô hấp nhân tạo. Đắn đo ít lâu, Akiharu đã cúi xuống. Bờ môi của hai người chỉ cách nhau một vài phân thì bỗng nhiên Flame tỉnh lại, tặng cho Akiharu một vỗ ngay và luôn. Miếng ăn tới mồm rồi còn biến mất, đúng là hơi tiếc anh em nhỉ. Chiều tối hôm đó, Flame đã xin lỗi Akiharu về chuyện hồi nãy. Flame đã được dạy khi nợ ai đó thì nhất định phải bày tỏ lòng biết ơn. Một lần nữa Flame lại cúi đầu xin lỗi Akiharu. Chính điều này khiến Akiharu thay đổi cách nhìn về con người của Flame. Chưa hết Flame đã tiến tới chỗ Akiharu, và bồi cho cậu một nụ hôn thật là nồng thắm. Sướng nhất Akiharu rồi. Tối đó trong lòng Saikyo luôn nghĩ về cảnh tượng hồi chiều, phải chăng đây là ghen. Kỳ nghỉ hè đã kết thúc. Chúng ta sẽ bắt đầu một chiếc học kỳ 2 thật là nồng cháy nào. Flame đang theo dõi, để tìm cách bịt miệng Akiharu lại tránh cho Akiharu kêu ra chuyện hai người ấy. Thì Saikyo đã gặp Akiharu trước. Saikyo rủ Akiharu đi hẹn hò cùng mình vào cuối tuần tới khiến Flame bất ngờ ngơ ngác, đến bật ngửa. Akiharu và Saikyo hẹn gặp nhau ở cổng trường. Sau khi Akiharu đến được một vài phút thì Saikyo cũng đến nơi. Saikyo quay một vòng khoe với Akiharu về bộ đồ, nhưng mục đích có lẽ là khoe cái bên trong. Đối với Akiharu thì trang phục này cũng tạm tạm. Cũng cay nhưng mà thôi cũng kệ. Mồm luôn miệng bảo không liên quan nhưng Flame vẫn núp nùm theo dõi cả hai. Cả hai đã đến ăn ở nhà hàng. Akiharu vẫn nghi ngờ Saikyo có chuyện mờ ám. Điều này cũng dễ hiểu bởi Akiharu đã bị Saikyo cho ăn lừa vô số lần. Trong lúc Flame theo dõi cả hai, cô nhận ra họ trông có vẻ không giống hẹn hò cho lắm. Thì Flame đã gặp Sanae cùng người chị của mình. Thấy Akiharu ở trên đó, Sanae ra sức gọi cậu, may mà Flame chặn kịp không thì toang. Như những cặp hẹn hò bình thường, Akiharu và Saikyo dẫn nhau đi xem phim, cùng với đó là sự theo dõi của Flame cùng chị em Sanae. Buổi xem phim thật sự là nhàm chán cho đến khi Saikyo chủ động nắm tay Akiharu, và rủ cậu làm chuyên ấy. Thế nhưng với bản tính good boy của mình, Akiharu lại tưởng đây là một trò đùa của Saikyo. Chứng kiến chuyện này Flame ghen không chịu được. Tưởng Flame giận vì không cho Flame ăn bắp rang, nên chị em nhà Sanae đã đưa nó cho Flame. Nỗi đau như được nhân hai, ngoài mặt thì tỏ ra bình thường, chuyện này rất chi là bình thường nhưng bên trong thì ấy. Vừa thoát được hai chị em Sanae, thì Flame lại gặp Mimina và Estor đang đi cùng với nhau. Saikyo nhờ Akiharu lựa đồ cho mình, vừa khen được câu Saikyo mặc gì cũng đẹp, thì Saikyo đã dẫn Akiharu đi vào phòng đợi mình thay đồ ha. Cũng trong khoảng thời gian đó, Estor đã xoa bóp cho Mimina để giúp nó to hơn, đây là điều mà cô vừa mới tham khảo ở vài bộ manga. Không biết vì sướng hay sao mà Mimina rên, như được mùa khiến những người bên ngoài có hơi phiền. Đơn nhiên người bị ăn mắng lại là Flame bởi Mimina, và Estor có thân hình to quá mà. Akiharu và Saikyo đã đến khu vui chơi, bằng khả năng chơi game đào vàng thần sầu. Akiharu đã gắp thành công một con gấu sau vài lần thử. Akiharu tặng nó cho Saikyo, Saikyo vẫn chưa thỏa mãn, cô còn một vài thứ muốn mua nên cả hai đã rời đi. Cùng lúc đó, Flame đã bị cuốn vào trò chơi nhảy khiến cô bị mất dấu Akiharu và Saikyo. Trên đường trở về, Saikyo nhận ra Akiharu dường như không có cảm giác gì với mình, và mục đích của buổi hẹn hò này là xác nhận cái sự thật đó. Đặc biệt là Saikyo không muốn thua ai đó. Vừa đi cả hai vừa nhớ về câu chuyện năm xưa. Bằng tài lanh lợi của mình, Saikyo đã thuyết phục Akiharu trở thành một cô dâu tốt. Ai ngờ Akiharu tin điều đó là thật nên đã đọc ước mơ đó cho cả lớp nghe khiến cả lớp cười như được mùa. Từ vụ đó Akiharu luôn bị trêu chọc khiến Akiharu vẫn hơi rén khi làm gì cùng Saikyo. Thực chất năm xưa Akiharu viết lên ước mơ đó là vì cậu muốn được làm cô dâu của Saikyo thời trẻ trâu là, thế thôi chứ giờ Akiharu muốn làm người đó rồi. Trong mắt các cô gái Daichi là một người con trai lạnh lùng kiều cun ngầu, nhưng đâu biết bên trong. Trong lúc thu dọn bàn ăn, Daichi đã nhận được một bức thư, nhìn nó khá là giống với thứ hay dùng để tỏ tình. Daichi đã được người viết bức thư hẹn gặp nhau ở dưới gốc cây tưởng niệm sau giờ học, tất cả đã bị Akiharu cùng hai ông bạn nữa nghe được. Shingo mượn tạm thư của Daichi xem như thế nào, người gửi là Saekako, một người cực kỳ nổi tiếng và xinh đẹp nhưng có phần rụt rè nhút nhát. Chắc hẳn Saekako đã thu hết dũng khí để viết lá thư này cho Daichi. Câu nói này có thể cho thấy sự am hiểu của Shingo. Daichi định sẽ không quan tâm đến chuyện này và đợi Saekako bỏ cuộc, nhưng điều đó thực sự quá có lỗi và nhẫn tâm đối với Saekako. Nhưng đây là lần đầu tiên Daichi làm chuyện này, nên tiến sĩ tình yêu Shingo đã hướng dẫn Daichi.
Đầu tiên Daichi cần phải tạo tâm trạng cho Sakura, có ví dụ như tỏ tình bằng những lời đường mật, như thế bất kỳ cô gái nào sẽ đổ trước Daichi. Nghe Shingo dạy có vẻ không ổn nên Mikke, người được mệnh danh là cụ tổ tán gái, ông hoàng của tình yêu, với kinh nghiệm 18 năm FA liên tiếp, Mikke đã chỉ cho Daichi, đầu tiên thì bắt đầu bằng tình bạn, sau đó dần dần tiến tới tình yêu. Đến khi tình yêu thăng hoa thì về ra mắt bố mẹ rồi kết hôn, về chuyện con cái thì một nam một nữ là tốt nhất. Nhà cửa thì đi vay rồi trả dần trong 30 năm, sau đó thêm một vườn hoa, một chú cún. Nghe có vẻ hơi vô lý nên lần này bố của số hưởng Akiharu sẽ dạy dỗ cả ba. Là đàn ông thì phải thật mạnh mẽ nên Daichi nên gặp mặt rồi nói trực tiếp, dù chấp nhận hay từ chối. Cả ba đã thay nhau dạy cho Daichi đến khi Daichi hết chịu nổi nữa và rời đi. Daichi đã đến công viên để suy nghĩ cho yên tĩnh thì Akiharu đã tìm thấy Daichi. Akiharu đã xin lỗi vì không cho Daichi được một lời khuyên ra hồn. Akiharu đã nghĩ rất nhiều và đưa ra kết luận là, Daichi cứ việc nói cảm giác của cậu với cô ấy. Dù có trả lời như nào đi nữa thì đó là điều mà cô ấy muốn biết. Nghe được lời khuyên này, Daichi như nhận ra điều gì đó. Daichi cảm ơn Akiharu bằng cách khen cậu là một tên phiền phức. Flame và Saikyo đã chứng kiến được tất cả điều này. Họ vừa đi vừa suy nghĩ về cảm giác của mình. Sau khi tan học, Daichi đã đến dưới gốc cây tưởng niệm gặp Sakura Ako. Daichi đã cảm ơn về lá thư, nhưng cậu không thể đáp lại tình cảm của Sakura Ako, và cả hai vẫn có thể làm bạn. Sakura Ako khóc vì tưởng Daichi không chấp nhận là vì Daichi đã thích người khác, có lẽ đây là sự thật vì lúc đó Daichi đã nghĩ đến Akiharu. Đây là lần đầu Sakura Ako thấy Daichi như thế này, cô nhận ra Daichi thực sự đang yêu, nên Sakura Ako đến tiến tới chúc phúc cho hai người rồi rời đi. Cả ba sau khi chứng kiến tất cả đã đến an ủi, và còn nói lời thích Daichi nữa chứ may mà hai ông kia cũng nói thế không thì ối giời ơi luôn. Sáng hôm sau trong tiết học bồi bàn, Akiharu vẫn bị mọi người tránh mặt như mọi khi. Nhưng lần này đã khác một chút, Estor đã đến chỗ Akiharu. Akiharu đã được Estor cho 2 tấm vé đi công viên giải trí coi như quà cảm ơn vụ lần trước. Sau một hồi phân vân suy nghĩ không biết nên mời ai đây ta. Chắc chắn là không mời mấy thằng đực dựa rồi, mời Mimina thì cảnh sát sẽ bắt, còn Sanae thì thôi khỏi nghĩ. Trong khi Flame và Saikyo đang đấu võ mồm cực kỳ căng thẳng thì Akiharu đã vào, định rủ một trong hai đi công viên, nhưng thấy cả hai đều bận nên Akiharu định đi thì được Saikyo kéo lại. Sao lại không đi nhỉ? Flame cũng không chịu nhường. Trong lúc giành nhau thì hiệu trưởng thông báo một chuyện cực kỳ trọng đại là, chủ nhật sắp tới nhà trường sẽ tổ chức buổi hội thao. Người thắng cuộc thi hội thao này sẽ giành được tấm vé đi tới công viên cùng Akiharu. Kỳ hội thao rồi cũng đã đến, Akiharu cùng đội với Flame và Mimina. Cuộc thi bắt đầu. Đầu tiên là vượt rào, tất cả đều nhảy qua, tiếp đó là thi trườn. Hiệu trưởng còn định lắp thêm vài quả mìn và thay dây này bằng lưới điện, nhưng may cô giáo cản lại, không thì xin vĩnh biệt cụ. Mọi người đều đã vượt qua trừ chị Sanae. Do tấm lưới khá thấp nên quần áo chị Sanae đã bị kẹt lại. Trận ném bóng diễn ra khá là căng thẳng. Đang tích cực ném thì ở đâu quả bóng sắt siêu to khổng lồ của bà Tân bay đến. Akiharu đã kịp thời né được nhưng Hedai vẫn còn một quả nữa. Bằng sức mạnh của một người phụ nữ, Hedai ném quả bóng 120 cân không khác gì ném bóng nhựa. Nó lao đến chỗ Akiharu nhưng cậu đã né được lần 2. Định bồi thêm 2 quả nữa cho khỏi né, thì Hedai đã bị loại vì ném bóng vào người là phạm luật. Tiếp theo là chạy tiếp sức đã được các giáo viên sửa đổi, thay vì cầm gậy thì mọi người sẽ phải cầm con lươn. Vì nó khá là trơn nên Flame đã để nó vào trong người cho đỡ. Phần thi tiếp theo là đu dây. Đây là ý tưởng được nảy ra khi hiệu trưởng xem anime quá 180 phút. Do sự rung lắc nên Sanae phải bám chặt vào dây, và dây cũng đã siết chặt vào Sanae. Tiếp theo là cuộc thi ăn xúc xích. Với phần thi này các cô gái sẽ phải chạy đến chỗ xúc xích và không được dùng tay. Với chiều cao khiêm tốn Mimina không thể với tới được nó, nên Akiharu đã đến và bồng Mimina lên. Phần thi hoàn thành. Tiếp theo là kéo co nhưng không phải kéo co bình thường. Tấm bạt dưới chân và sợi dây đã được bôi thêm một lớp bôi trơn khiến Sanae bị người đồng đội bóp nhầm. Cuộc thi tiếp theo là thi chạy mượn đồ. Bạn sẽ phải lấy món đồ ghi trong phong bì và chạy đến đích. Ai cũng hết sức loay hoay khi đọc được món đồ mình phải lấy. Tất cả món đồ đều là trang phục và người lấy phải mặc nó. Flame đã kéo giáo viên vào phòng thay đồ. Chỉ chưa đến vài phút Flame đã chạy ra với trang phục của giáo viên. Nhìn thế chạy của Flame, ba ông tướng này có vẻ hơi thấy sợ. Cô giáo đi ra ngoài với bộ đồ Flame. Đây là lần đầu cả ba chứng kiến cô giáo mặc đồ học sinh sexy như này, khiến cả ba nhìn như được mùa. Tiếp theo là chạy 2 người 3 chân. Đồng đội Akiharu là Sanae, có vẻ như kết quả đã được định trước. Trận đấu vừa bắt đầu Sanae đã bị vấp ngã khiến Akiharu cũng ngã theo.
Trong lúc ngã, Akiharu không quên kéo quần cô gái tóc tím trước mặt xuống. Trông thật cảm động. Tuy không cố ý, nhưng Akiharu vẫn được tặng vô số vỏ lon cùng một số vật dụng khác. Trong giờ nghỉ giải lao, Flame đã liên tục chửi Akiharu vì dám làm thế với bạn thân của cô. Chứng kiến cả hai xung đột nội bộ, nên Saikyo đi qua khịa nhẹ vài câu khiến cả hai không thắng không được. Sau khi thua ở cuộc thi chạy nhanh, Flame đã tâm sự kín với Akiharu. Từ nhỏ Flame luôn là tâm điểm chú ý của mọi người. Họ cũng kỳ vọng rất nhiều về Flame. Vì thế cô luôn cố gắng hết mình để trở thành tiểu thư toàn vẹn. Nhưng từ khi Saikyo xuất hiện, dù ở bất kỳ lĩnh vực nào Flame luôn bị Saikyo vượt qua. Để thua Saikyo, như là thua bản thân mình nên Flame không thể thua, đặc biệt là ở kỳ thi này. Khi được hỏi lý do vì sao thì Flame không nói rồi rời đi. Akiharu đã đến nói chuyện với Saikyo. Lý do cô không thể thua Flame là vì Flame xuất thân từ quý tộc, diện mạo và học lực đều xuất sắc và tính cách cũng thật hoàn hảo. Và Saikyo đã phải rất cố gắng thì mới vào được trường này nhưng lại gặp một người hoàn hảo như Flame. Vì thế Saikyo không muốn thua chỉ vì Flame quá hoàn mỹ, đặc biệt là kỳ thi này. Akiharu hỏi lý do thì Flame lại rời đi không khác gì Flame. Hội thao đã đến đỉnh điểm. Cuộc thi cuối cùng là cưỡi ngựa, kết quả mỗi đội gần xem nhau, và đội nào thắng cuộc thi này sẽ được 1000 điểm. Nói cách khác là, nếu bạn thua tất cả kỳ thi trước đó, thì chỉ cần thắng cuộc thi này thì bạn sẽ là người thắng cuộc. Để thắng cuộc thi này, Akiharu và Sanae đã làm ngựa cho Flame. Tôi đã ngửi thấy mùi toang rồi anh em à, cuộc thi cưỡi ngựa chính thức bắt đầu. Chưa gì đã có một nửa số người bị hạ gục, vì là những tiểu thư chân yếu tay mềm nên họ sẽ không thể cầm cự được lâu. Flame đã đối đầu với người bạn thân. Trận đấu cực kỳ là rung lắc. Thấy sơ hở của Flame, tóc tím nhân cơ hội giật dây, nhưng không thành rồi bị úp mặt vào dưa của chị Sanae. Flame thành công giật được 2 sợi dây. Từ nãy đến giờ Saikyo đứng im chờ cho mọi người chiến đấu với nhau đến khi kiệt sức. Cuộc chiến giữa Flame và Saikyo diễn ra cực kỳ căng thẳng. Bây giờ đã là 18 giờ. Đội của Flame liên tục bị đẩy lùi. Saikyo lao đến, do bị trượt chân, nên Flame úp mông vào Sanae rồi va ngực vào Akiharu khiến cậu suýt hôn Daichi. Nhân cơ hội đó Flame đã lao lên nhưng lại bị vấp. Cũng may là Akiharu đã kịp thời đỡ được Flame. Flame đã lấy được khăn của Saikyo. Trận thắng cuối cùng thuộc về đội đỏ. Theo như kết quả thì Akiharu đã đưa tấm vé cho Flame. Chuyện không có gì đáng nói cho đến khi Akiharu lại tặng tấm vé của chính mình cho Saikyo. Bộ ông này có ước mơ làm cô dâu thật hả anh em? Chứng kiến sự thông minh của Akiharu, tất cả mọi người lần lượt khen cậu một cách đầy thắm thiết ha. Còn Flame và Saikyo cùng nhau tặng Akiharu một vả cho bỏ tức. Tất cả mọi người đều rời đi khi mà Akiharu ngơ ngác vẫn chưa hiểu chuyện gì. Bộ anime Ladies vs Butlers đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.